Ôi em không nghĩ là giờ ăn kiêng mà lại ngon như thế các bác ơi, nhìn này, wow, sợi bún này, nhìn này, cái này ai bảo ăn kiêng đâu đúng không? Đó. Khá là ngon nhá, dễ ăn. Đó là mà đang muốn cải thiện bữa ăn đấy, hoặc là muốn tìm một món ăn gạo lứt mà ngon ấy thì thử ăn bún gạo lứt đi. Mình có thể làm bún xào này, hoặc là nấu cũng được. Rất là dễ, chỉ cần luộc lên là tầm 5 phút thôi là đã có ngay bún để mình chế biến rồi. Ngon lắm luôn.